Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bạn có biết lần đối đầu trực tiếp giữa Tư Vân Hương và Hồ Linh Nhi thú vị đến mức nào không? Nếu nhận định rằng trận combat này giống như cao thủ gặp thách đấu thì cũng chẳng phải nói quá, bởi hai người này, một người là thánh nữ mưu lược thâm sâu, một người là hồ ly tinh lanh lợi xảo quyệt, đấy đích thực là kỳ phùng địch thủ. Tuy nhiên, đó không phải là một trận chiến đấu về sức mạnh hay pháp thuật mà là một màn so kè về khả năng quản lý tài chính và vơ vét của cải. Có thể nói, Tư Vân Hương giống như giám đốc tài chính của Thiên Ma Giáo, còn Hồ Linh Nhi lại là kế toán riêng của CEO Tần Mục. Vậy, sự kiện thú vị này diễn ra như thế nào? Ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Sau khi Tần Mục phát hiện ra bí mật của giếng Thái Dương và cứu thành công viên Tinh Tinh, hắn đã trở về Duyên Khang. Lúc bấy giờ, Tinh Ngạn xuất hiện, hắn cũng là thánh nhân 500 năm mới xuất hiện một lần của thời đại trước. Vì theo đuổi trường sinh, hắn thích thu thập các bộ phận thần cảnh của những kẻ mạnh mẽ khác, kể cả mắt của người mù cũng là do Tinh Ngạn chiếm đoạt. Khi đến Duyên Khang, lợi dụng kế dương đông kích tây, Tinh Ngạn đã dẫn dụ được trưởng thôn và những người có chiến lược mạnh đến Đại Lôi Âm Tự. Chính vì thế, khoảnh khắc trận chiến nổ ra, dưới sự hợp lực của những người còn lại, nếu không dùng mưu mẹo thì khó mà đánh bại hắn. Không nói đến nhân vật như người mù, người điếc, người què, Xuyên Phong Đế cùng Lệ Thiên Hành, cho dù là mười mấy con dao long của Tần Mục lấy được từ chỗ Hoạn Long Quân, thả bất cứ người nào trên giang hồ cũng đều là nhân vật cấp giáo chủ. Nhiều cường giả như vậy, lại thêm Thái hậu nương nương và các nữ anh hào là tình nhân của Độc Vương cùng Vũ Chiếu Thanh, vậy mà đối kháng với Tinh Ngạn, kết cục gần như toàn quân bị diệt. Nếu như không phải có một viên thuốc bổ của Tần Mục, chỉ sợ mọi người đều phải bỏ mạng trong tay Tinh Ngạn. Sau khi đánh bại lui kẻ cực mạnh này, Tần Mục bắt đầu khám bệnh cho mọi người. Có thể nói, người bị thương quá nhiều, có ít người thương thế cực nặng, lúc nào cũng có thể mất mạng. Nếu như hắn tốn thời gian khám bệnh cho từng người, chỉ sợ còn chưa chữa khỏi mấy người, đã có người trọng thương mà tử vong. Chính vì thế, để nghĩ cách trị thương cho mọi người, Tần Mục đã gần như kiệt sức. Lúc bấy giờ, khi nguyên liệu luyện dược không còn đủ nữa, hắn đành phải viết ra tên linh dược, bảo Hồ Linh Nhi cưỡi Long Kỳ Lân đến Thư Châu thành bốc thuốc. Chủ quán tiệm thuốc là người Thiên Thánh Giáo cho nên hắn quay qua Tư Vân Hương rồi nói: Hương Thánh Nữ, ngươi cũng đi cùng, bảo bọn họ chuẩn bị dược liệu thật tốt, nếu như không có cứ dùng thuyền của Thánh Giáo, nhanh chóng đi các nơi thu mua. Nghe vậy, với tư duy của một giám đốc tài chính thực thụ, Tư Vân Hương đã ngay lập tức lên tiếng đáp: Tần giáo chủ, dù là sản nghiệp của Thánh Giáo thì cũng phải sòng phẳng, điều thuyền bè đi gom hàng cũng tốn kém lắm đấy. Và rồi, khoảnh khắc lịch sử cũng đến, Tần Mục với sự vô tư của một người không bao giờ phải lo về tiền, đã phất tay một cái rồi bình thản đáp: Linh Nhi có tiền, ngươi cứ yên tâm. Một tia sét vô hình đánh thẳng vào giữa hai cô gái, Hồ Linh Nhi và Tư Vân Hương lườm nhau cháy mặt. Trong không khí không còn là mùi thuốc bắc nữa, mà là mùi thuốc súng nồng nặc, trận chiến thế kỷ chính thức được châm ngòi. Trên lưng Long Kỳ Lân, tiếng chuông hiệp một vang lên, Hồ Linh Nhi ra đòn trước, thanh âm đầy mỉa mai vang lên: Hương Thánh Nữ, cô lừa được công tử nhà ta, chứ không qua mắt được ta đâu nhá, đừng hòng mà moi của ta một cắc. Tư Vân Hương không hổ danh cao thủ, chẳng những không nổi đoá mà còn cười tủm tỉm rồi quay xe cực gắt. Nàng nhẹ giọng nói: Ta tự nhiên biết Linh Nhi lợi hại, ta nói như vậy cũng suy nghĩ vì giáo chủ. Người nghĩ xem, rất nhiều người bị thương không phải người Thánh Giáo, giáo chủ bảo Thánh Giáo chuẩn bị thuốc, tự nhiên phải tính chi phí rồi, nhưng thu của ai bây giờ? Không thể thu của giáo chủ, đương nhiên là thu của hoàng đế. Linh Nhi muội muội, ngươi không nên trả giá với ta, cứ nâng giá càng cao càng tốt, chúng ta chiếm tiện nghi của hoàng đế một phen. Có thể thấy, cao thủ Tư Vân Hương vừa nhập cuộc đã tung ra một đòn tâm lý bậc thầy, mang phong thái của một chính trị gia. Nàng không ra tay một cách thô thiển mà răng ra một cái bẫy hợp tác đầy cám dỗ, biến kẻ địch thành đồng minh tạm thời để nhắm đến một mục tiêu to lớn. Tư duy làm giàu đáng để học hỏi đây rồi. Tưởng đâu phi vụ bạc tỷ sắp thành công, ai ngờ Hồ Linh Nhi lại lắc đầu mà tỏ vẻ thanh cao rồi đáp: Kinh doanh phải có đạo đức kinh doanh, người muốn đào lửa hoàng đế thì cũng phải dựa trên giá trị thật của linh dược chứ. Cao thủ Tư Vân Hương tiếp tục tranh luận với nàng, nhưng cho dù thế nào, kẻ thách đấu Hồ Linh Nhi cũng không hề răng nửa lời. Thứ mà Linh Nhi nhắm đến là lợi ích ngay trước mắt. Chính vì thế, trên đường đi, nó không ngừng tính kế. Trong đầu tiểu hồ ly thầm nghĩ: ta lấy thuốc từ chỗ ngươi, sau đó lại báo khống lên hoàng đế, lợi nhuận khổng lồ một mình ta hưởng tất. Chứ nếu như cùng thông đồng làm bậy với ngươi, lại phải chia chác à? Mơ đi cưng, tiền này một mình ta nuốt trọn. Tiệm thuốc trong Thư Châu thành chuẩn bị tất cả thuốc trị liệu cũng mất 10 ngày. Lần này, Hồ Linh Nhi quả thật thu được một khoản lời kha khá. Có thể thấy, Hồ Linh Nhi từ chối lời mời gọi hấp dẫn từ Tư Vân Hương, ngoài mặt thì tỏ vẻ kinh doanh phải có tâm, nhưng thực chất là đang muốn tự mình độc chiếm toàn bộ thị phần mà không cần chia cho ai một cắc. Đúng là cáo vẫn hoàn cáo mà, kiến thức này tại hạ xin được tiếp thu. Như vậy, trận chiến cân não giữa Tư Vân Hương và Hồ Linh Nhi đã khép lại với chiến thắng nghiêng về cô kế toán tinh danh. Liệu rằng con cáo này có phải đối mặt với một màn trả đũa nào không? Hẹn gặp lại các bạn trong những video review tiếp theo nhé!